Giữa những sa mạc bao la và tàn tích im lìm, chúng sừng sững. Những khối đá nặng không chỉ vài tấn mà tới hàng ngàn tấn. Chúng đứng đó không phải như để thách thức thời gian, mà như thể đang lắng nghe thời gian đi ngang qua mình. Nắng lên rồi nắng xuống, gió cát phủ rồi gió cát lại cuốn đi. Hết đời người này đến đời người khác, còn chúng thì vẫn ở đó, im lặng, bền bỉ, như một lời thì thầm chưa từng được nói ra trọn vẹn. Ngày nay, khi nhìn chúng với cần cầu và động cơ tối tân của mình, chúng ta vẫn cảm thấy thật nhỏ bé. Làm thế nào mà đôi bàn tay trần và những sợi dây thừng đơn giản lại có thể di chuyển cả những ngọn núi? Cảm giác đó không phải là sự thua kém về kỹ thuật, mà là một nỗi bối rối rất người. Bởi chúng ta quen đo mọi thứ bằng công suất, bằng mã lực, bằng số liệu. Nhưng trước những khối đá kia, tất cả con số bỗng trở nên lạc lõng, như thể có một thứ gì đó đã từng tồn tại, rất quen, rất gần, rồi bị chúng ta để quen lại đâu đó trên con đường tiến về phía trước. Đó không chỉ là sức mạnh, đó là một nhịp điệu mà chúng ta đã đánh mất. Hãy lắng nghe thật kỹ. Bạn có nghe thấy tiếng vọng của hơi thở họ không? Không phải tiếng thở gấp gáp của lao lực, mà là hơi thở đều đặn, hòa nhịp. Hơi thở của những con người biết chờ nhau, biết cùng nhau đặt chân xuống đất trong cùng một khoảnh khắc. Như khi chèo ghe trên con nước lớn, chỉ cần lệch một nhịp, ghe sẽ quay ngang. Nhưng khi mọi người cùng nhịp tay, con nước cũng hiền lại. Chúng ta thường hình dung ra cảnh roi vọt và đau khổ, hàng triệu nô lệ bỏ mạng trong bùn lầy. Nhưng những khối đá ở Ai Cập và Peru với độ chính xác tuyệt đối dường như bác bỏ cảnh tượng hỗn loạn ấy. Chúng kể một câu chuyện khác, câu chuyện của sự kiên nhẫn. Kiên nhẫn để đặt từng viên đá, căn từng mép cạnh. Kiên nhẫn để chờ đúng thời điểm, đúng mùa, đúng nhịp. Kiên nhẫn để hiểu rằng có những việc không thể vội, vì càng vội thì càng không tới đâu. Câu chuyện đó giống như cách người xưa trồng một hàng cây, không mong nó lớn trong một năm, chỉ mong nó đứng vững qua nhiều mùa gió. Một số giả thuyết cho rằng đó là âm thanh, những tiếng tụng ca Tây Tạng và tiếng trống dồn dập tạo ra một tần số rung động khiến trọng lực phải khuất phục. Hãy tưởng tượng hàng ngàn giọng nói hòa quyện hoàn hảo nâng trái đất không bằng cơ bắp mà bằng tinh thần. Âm thanh suy cho cùng cũng là sóng, mà sóng thì không cần mạnh, chỉ cần đúng tần số. Giống như một lời ru, không đẩy đứa trẻ đi đâu cả, mà lại đưa nó vào giấc ngủ rất sâu. Có lẽ người xưa hiểu điều đó. Họ không la hét với thế giới, họ thì thầm cùng nó. Nước vốn hiền hòa, vậy mà nó đã kiến tạo nên Grand Canyon hùng vĩ. Ở Angkor Wat, người xưa không chiến đấu với rừng già mà lại biết tận dụng những mạch máu của nó. Những kênh đào đồ sộ, bè tre vững chắc và sức nổi tự nhiên biến vật nặng trở thành vật nhẹ nhàng trôi. Người cổ đại không chinh phục tự nhiên mà họ đã nhảy múa cùng nó. Họ hiểu rằng nước có thể mang những gì tấm lưng không thể. Nước không cần chứng minh sức mạnh, nó chỉ đi con đường của nó, ngày này qua ngày khác. Người xưa nhìn nước mà học cách sống, mềm, chậm nhưng không gì ngăn được. Khi đặt mình vào dòng chảy ấy, mọi thứ nặng nề bỗng trở nên có thể. Sẽ thế nào nếu họ chẳng hề di chuyển đá chút nào, mà thay vào đó họ đổ chúng? Theo lý thuyết geopolymer, người xưa có thể đã nắm giữ thuật giả kim của đất, nghiền đá vôi, trộn với tro sông và muối, rồi mang trong những chiếc giỏ như đất sét ướt, để sau đó chúng khô cứng thành đá rắn. Một sự thật dân giản nhưng bị che khuất là những công trình vĩ đại nhất có lẽ được xây dựng từ từng nắm vật liệu nhỏ bé, chứ không phải từ những khối đá khổng lồ nguyên khối. Ý nghĩ này nghe qua thì lạ, nhưng lại rất quen, vì mọi điều lớn lao trong đời, nếu nhìn kỹ, đều bắt đầu từ những việc rất nhỏ. Một ngày sống tử tế, một lần nhẫn nhịn, một bước lùi đúng lúc. Không có khối đá nào tự nhiên mà thành núi. Nhưng vượt lên trên mọi cơ chế kỹ thuật, còn có yếu tố tinh thần hay tâm trí cộng đồng, tâm trí tổ ong. Không có cái tôi cá nhân, chỉ có một mục đích chung duy nhất. Giống như kiến xây tháp
hay ong xây tổ. Khi 10.000 người cùng kéo một sợi dây với cùng một nhịp đập, quy luật vật lý dường như thay đổi. Đó là sức mạnh của sự đoàn kết, một điều mà thế giới hiện đại đầy chia rẽ của chúng ta đang gặp khó khăn trong việc thấu hiểu. Không ai hỏi mình được gì, chỉ hỏi việc này có xong không. Không ai đứng trước cũng chẳng ai đứng sau, chỉ có cùng nhau. Có lẽ chính điều đó đã làm cho đá chịu nghe lời người. Chúng ta có những cỗ máy có thể nâng cả trời, nhưng chúng ta đã đánh mất kết nối với lòng đất. Những khối đá này không chỉ là tượng đài kỹ thuật, mà chúng là tượng đài ý chí con người. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng không có gì là quá nặng khi chúng ta cùng nhau bước đi. Bước chậm thôi, nhưng cùng hướng, không cần hơn thua, chỉ cần không bỏ nhau lại phía sau. Những khối đá vẫn sừng sững, câu hỏi vẫn còn đó, và sự kinh ngạc cho đến nay vẫn không hề phai nhạt. Như một ký ức cũ, thỉnh thoảng quay về gõ nhẹ vào lòng ta, nhắc rằng đã từng có một thời con người sống chậm hơn, nhẹ hơn, và vì thế nâng được những điều tưởng chừng không thể.